căn chỉnh cao độ của 4 bánh phù hợp với vị trí của nền dốc. Độ chiều cao căn chỉnh là cộng trừ 2 cm đối với từng bánh. Ở đây là cái này là dùng để lắp bánh leo cầu thang. Thì cái vị trí đấy thì sẽ là đính 2 con ốc. Khi lên cầu thang thì mình chỉ cần vật kéo lên thôi là máy nó sẽ leo lên được cầu thang. Một người có thể thao tác được, nếu mà 2 người thì nó sẽ nhanh hơn. Tiếp theo thì mình sẽ tháo cái dây cáp ra để chuyển máy về vị trí cắt ngang. Thì ở dưới vị trí của buli ở giữa sẽ có 2 chiếc buli hai bên, thì mình cắt sang bên nào thì mình sẽ xỏ dây cáp qua buli bên đó. Mình cắt sang trái thì sẽ xỏ vào buli bên trái, và cắt sang phải thì sẽ xỏ vào buli bên phải. Và sau đó sẽ định vị khoan một lỗ định vị ở góc, và sau đó sẽ cố định dây cáp vào và tiếp tục quay máy, thì máy sẽ cắt theo chiều mình muốn cắt. Khi xoay máy cắt ngang thì cần cắt sang trái thì quay đầu máy sang trái, mà cắt sang phải thì sẽ quay đầu máy sang bên phải.